Chào mọi người. Chào mừng quay trở lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo. Hôm nay, John buộc phải quay lại thành phố để tái khám. Đây là một bước rất quan trọng. Trong quá trình hồi phục sức khỏe của anh cần đến bệnh viện để kiểm tra lại tình trạng dạ dày của mình, đảm bảo mọi thứ đang hồi phục đúng hướng. Điều này cũng đồng nghĩa với việc tối nay, John sẽ phải rời khỏi ngôi nhà này. Vợ cả hiểu rõ tầm quan trọng của lần tái khám này. Cô lặng lẽ chuẩn bị hành lý cho anh, cẩn thận sắp xếp quần áo và những vật dụng cần thiết. Ánh mắt cô ánh lên sự lưu luyến khó giấu. Nhưng vợ cả vẫn lo lắng cho sức khỏe của John. John dĩ nhiên hiểu rằng sau khi mình rời đi, vợ bé chắc chắn sẽ tiếp tục gây chuyện và bắt nạt vợ cả. Điều đó khiến anh vô cùng lo lắng. Nhưng anh không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phải lên thành phố. Trước khi rời đi, anh dặn dò nhiếp ảnh gia nhất định phải bảo vệ vợ cả thật cẩn thận, đảm bảo an toàn cho cô bằng mọi giá. Nhiếp ảnh gia gật đầu đồng ý, khẳng định sẽ cố gắng hết sức để chăm sóc và bảo vệ vợ cả, để tránh vợ bé tiếp tục gây rối. John quyết định phải hành động cứng rắn. Anh đuổi vợ bé sang căn nhà nhỏ bên cạnh, rồi khóa cửa lại. Anh nghiêm giọng cảnh cáo bảo cô phải ở yên chờ anh quay về. Vợ bé dù trong lòng vô cùng bất mãn, nhưng trước thái độ cứng rắn của John, cô ta cũng chỉ có thể tạm thời nhẫn nhịn. Sau đó, John lái xe tải rời khỏi làng hướng về thành phố. Trên đường đi, anh không ngừng lo lắng cho tình hình ở nhà, nhưng vẫn buộc phải hoàn thành việc tái khám. Anh chỉ mong mọi chuyện sớm kết thúc, để có thể nhanh chóng quay về bên vợ cả và các con. Sau khi John rời đi, trong nhà chỉ còn lại nhiếp ảnh gia và vợ cả. Nhiếp ảnh gia nhẹ nhàng an ủi cô, bảo cô đừng quá lo lắng, anh sẽ ở đây bên cạnh cô. Vợ bé đã bị nhốt lại, sẽ không thể tiếp tục làm phiền. Vợ cả khẽ gật đầu, dù trong lòng vẫn còn chút bất an, nhưng ánh mắt kiên định của nhiếp ảnh gia đã giúp cô yên tâm hơn phần nào. Thế nhưng mọi chuyện luôn diễn biến khó lường. Vợ bé quả nhiên là người khiến ai cũng đau đầu. Cô ta phá cửa xông ra ngoài, tức giận quay trở lại căn nhà chính. Nhiếp ảnh gia nhìn thấy cảnh này, anh vô cùng kinh ngạc, thậm chí có phần lúng túng. Vợ bé vừa thấy nhiếp ảnh gia, cô ta lập tức lớn tiếng gây ồn ào. Cô ta tức giận chất vấn, tại sao anh không mở cửa cho mình? Vừa chửi bới vừa tuyên bố hôm nay cô ta sẽ ở lại đây, không cho vợ cả được ở trong nhà. Thái độ vô cùng ngang ngược, hoàn toàn không để ý đến cảm xúc của vợ cả. Nhiếp ảnh gia quả thực đã hứa với John là anh sẽ bảo vệ vợ cả, và lý do John không đưa cô lên thành phố là vì họ không có chỗ ở cố định, chỉ có thể ngủ tạm trong xe. Xét đến việc vợ cả cũng đang mang thai, John không muốn cô phải chịu khổ, đặc biệt là trong những đêm lạnh. Điều đó không tốt cho cô và đứa trẻ. Vì vậy, anh chọn đi một mình, để vợ cả ở lại làng, có nhiếp ảnh gia chăm sóc. Hiện tại kết quả xét nghiệm vẫn chưa có, John cũng không thể làm gì hơn. Anh không có lý do chính đáng để đuổi vợ bé ra khỏi nhà, vì kết quả sàng lọc ban đầu cho thấy đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất cao là con của anh. Nếu kết quả cuối cùng xác nhận điều đó, John sẽ phải đối mặt với tình cảnh khó khăn hơn, vô cùng phức tạp. Anh không chỉ phải lo cho vợ bé và đứa trẻ sắp chào đời, mà còn phải cân nhắc cảm xúc của vợ cả. Vợ bé nhân lúc John vắng nhà, anh tìm cách ép vợ cả về nhà mẹ đẻ. Thật sự là quá bi thảm. John đã lên thành phố tái khám. Trong nhà chỉ còn lại vợ cả và vợ bé. Những ngày tháng của vợ cả đã trở nên vô cùng khó khăn. Gần như ngày nào, cô cũng phải chịu sự chèn ép. Vợ bé không chỉ nói lời khiêu khích, mà còn liên tục kiếm cớ gây chuyện, khiến vợ cả vô cùng tủi thân. May mắn là có nhiếp ảnh gia ở bên. Sự hiện diện của anh mang lại cho cô chút an tâm. Nếu không có anh, thật khó tưởng tượng vợ bé sẽ còn làm ra những chuyện quá đáng đến mức nào. Trước khi rời đi, John đã nhiều lần dặn dò nhiếp ảnh gia phải bảo vệ vợ cả cho đến khi anh quay về.
Nhiếp ảnh gia cũng đã nghiêm túc nhận lời, hứa sẽ chăm sóc và bảo vệ cô hết sức, đảm bảo an toàn cho vợ cả. Anh hiểu rằng cô không chỉ cần được bảo vệ thể chất, mà còn cần sự động viên về tinh thần. Những ngày John vắng nhà, nhiếp ảnh gia trở thành chỗ dựa vững chắc nhất. Chúng ta có thể thấy rõ, hành vi của vợ bé hoàn toàn vô lý. Ngay cả trước mặt nhiếp ảnh gia, cô ta cũng không kiêng dè, liên tục tìm cơ hội bắt nạt vợ cả. Vợ cả vốn là người hiền lành yếu mềm. Điều này ai cũng thấy rõ. Cô đã chịu đựng sự chèn ép này trong thời gian dài, nhưng vẫn luôn âm thầm nhẫn nhịn, trong khi vợ bé mới là người đến sau, còn vợ cả mới là người có danh phận. Vợ bé luôn tìm cách đẩy vợ cả ra khỏi nhà, vì khao khát chiếm trọn ngôi nhà này, muốn trở thành vợ cả, chứ không cam chịu thân phận vợ bé. Cô ta dựa vào việc mình mang thai, biết rằng John chưa thể đuổi mình đi. Điều đó khiến cô càng thêm ngang ngược. Giờ đây vợ cả cũng đã mang thai. Sự ghen tuông của vợ bé lại càng bùng phát dữ dội. Hai người đều là phụ nữ mang thai, đều là những người mẹ, lẽ ra nên nâng đỡ và giúp đỡ lẫn nhau, cùng vượt qua giai đoạn này. Nhưng lòng ghen đã khiến vợ bé hoàn toàn mất kiểm soát. Mọi chuyện dần trở nên méo mó. Những khán giả quan tâm, hãy đăng ký kênh để theo dõi tiếp nhé. Xin cảm ơn mọi người đã ủng hộ. Kể từ ngày đầu vợ bé bước chân vào ngôi nhà này, cô ta đã luôn tìm cách đuổi vợ cả ra ngoài. Hành vi ấy không chỉ phá vỡ sự yên ổn của gia đình, mà còn khiến cuộc sống của vợ cả trở nên vô cùng khốn khó. Dù vậy, vợ cả vẫn luôn giữ sự kiềm chế và bình tĩnh, cố gắng tránh đối đầu trực tiếp với vợ bé. Cô hiểu rằng chỉ khi đủ mạnh mẽ mới có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này. Chờ ngày John quay trở về. Hiện tại kết quả xét nghiệm vẫn chưa có. Đã chờ gần tròn 1 tháng. Phía bệnh viện vẫn chưa đưa ra kết luận cuối cùng. Lần này John quay về tái khám, cũng tiện thể muốn kiểm tra xem kết quả xét nghiệm đã có hay chưa. Nếu khi đó chứng minh được đứa trẻ trong bụng vợ bé không phải con của John, mọi chuyện sẽ dễ giải quyết hơn nhiều. Anh có thể trực tiếp yêu cầu vợ bé rời khỏi ngôi nhà này. Tuy nhiên, nếu kết quả cho thấy đứa trẻ trong bụng vợ bé quả thật là con của John, thì mọi việc sẽ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Trong trường hợp đó, John sẽ phải đối mặt với một lựa chọn vô cùng khó khăn. Người rời khỏi ngôi nhà này có thể là vợ cả. Cô có thể sẽ chọn về nhà mẹ đẻ dưỡng thai để tránh những mâu thuẫn và xung đột tiếp diễn. Thực tế John từng có quan hệ thân mật với vợ bé, và trước đó họ đã thực hiện một lần xét nghiệm. Kết quả sơ bộ cho thấy đứa trẻ rất có khả năng là con của John. Chính vì kết quả ban đầu chưa đủ rõ ràng, nên họ mới quyết định làm xét nghiệm lần 2, sâu hơn và chính xác hơn, để có kết luận cuối cùng. Tuy vậy, dù kết quả ban đầu nghiêng về khả năng John là cha đứa trẻ, John vẫn kiên quyết trấn an vợ cả, khẳng định đứa trẻ trong bụng vợ bé không liên quan đến mình. Xét theo thời gian và xác suất, đứa trẻ trong bụng vợ bé thực sự rất có khả năng là con của John. Thời điểm John và vợ bé có quan hệ thân mật trùng khớp với thời gian mang thai của cô ta. Điều này khiến lời phủ nhận của John trở nên khá gượng ép. Dù John vẫn giữ vững lập trường của mình, nhưng sự kiên quyết ấy có lẽ xuất phát nhiều hơn từ cảm giác áy náy và sự bất lực trước hoàn cảnh, chứ không dựa trên bằng chứng chắc chắn. Thật may mắn, vợ cả cuối cùng cũng dũng cảm đưa ra quyết định. Cô đã chọn đứng lên bảo vệ bản thân dưới sự khuyên nhủ của nhiếp ảnh gia. Vợ cả quay trở lại căn nhà nhỏ có anh ở bên. Cô không nên tiếp tục sợ hãi vợ bé nữa. Bên ngoài trời mưa lất phất kèm theo tuyết, thời tiết vô cùng lạnh giá. Với một phụ nữ mang thai, việc lang thang bên ngoài là cực kỳ nguy hiểm. Vì vậy, quay về đây là một quyết định cần thiết và đúng đắn. Thế nhưng vợ bé lại hoàn toàn không hài lòng. Khi thấy vợ cả quay lại, cô ta lập tức tức tối nói rằng hôm qua đã bỏ đi rồi, giờ lại quay về đây làm gì? Rồi bắt đầu cãi vã với vợ cả và nhiếp ảnh gia. Không khí trở nên căng thẳng. Cô ta chỉ tay mắng mỏ, hỏi tại sao lại đưa vợ cả quay về. Thái độ của vợ bé vẫn vô cùng ngang ngược. Rõ ràng cô ta muốn đuổi vợ cả đi lần nữa, liên tục lớn tiếng gây áp lực, hòng ép vợ cả rời khỏi nơi này. Tuy nhiên, lần này vợ cả đã trở nên mạnh mẽ hơn. Cô kiên quyết nói rằng
sẽ không rời căn nhà này. Mọi quyết định đều phải chờ John quay về. Giọng cô run nhẹ, nhưng vô cùng dứt khoát. Tôi đã chịu đủ sự chèn ép của cô rồi. Tôi sẽ không rời khỏi nơi này. Tôi sẽ chờ John trở về, để anh ấy tự quyết định. Cô không có quyền đuổi tôi đi. Vợ bé và vợ cả đều là phụ nữ mang thai, đều là những người mẹ. Lẽ ra họ nên nương tựa và giúp đỡ lẫn nhau, cùng vượt qua giai đoạn đặc biệt này. Nhưng vợ bé chưa từng muốn sống chung hòa thuận. Dù mang danh vợ bé, nhưng lại nuôi tham vọng vợ cả, luôn tìm mọi cách quấy nhiễu và bắt nạt vợ cả. Hành vi đó không chỉ phá hoại gia đình, mà còn đẩy vợ cả vào cuộc sống đầy đau khổ, vô cùng khó khăn và tủi thân. Hôm qua, vợ cả không thể chịu đựng thêm sự chèn ép, nên mới buộc phải rời khỏi nhà. Sự ra đi ấy không phải tự nguyện, mà bị ép bởi lòng ghen tuông của vợ bé. Lòng ghen ấy khiến vợ bé trở nên méo mó và cực đoan. Ngay từ ngày đầu bước vào nhà, cô ta đã nuôi ý định đuổi vợ cả đi, để độc chiếm gia đình này. Giờ đây vợ bé lại lôi hành lý của vợ cả ra ngoài, vừa làm vừa lớn tiếng đuổi cô đi, ép vợ cả phải lập tức rời khỏi ngôi nhà này. Tuy nhiên, vợ cả giờ đã không còn sợ hãi. Dưới sự ủng hộ của nhiếp ảnh gia, cô dũng cảm đối mặt trực diện và khẳng định đây là nhà của mình. Cô mới là vợ cả, vợ bé không có quyền quyết định. Giọng nói của vợ cả vang lên đầy kiên định. Cô không còn cam chịu như trước nữa. Trước sự bắt nạt, cô thể hiện rõ lập trường của mình. Ngôi nhà này là của cô, và cô sẽ không rời đi. Nhiếp ảnh gia đứng bên cạnh, trao cho cô sự ủng hộ vững chắc. Sự hiện diện của anh khiến vợ cả thêm vững lòng. Sau một hồi cãi vã căng thẳng, vợ cả đưa con gái lớn trở về khu bếp. Cô quyết định tạm thời ở lại đó, chờ John quay về rồi mới tính tiếp. Trong lòng cô ngập tràn sự bất lực và thất vọng. John nói chỉ đi một ngày, nhưng nay đã sang ngày thứ 3 mà anh vẫn chưa quay về. Đây không phải lần đầu. Vợ cả cảm thấy hụt hẫng. Cô ngồi lặng lẽ trong góc bếp, ôm chặt con gái lớn, thầm cầu mong John sớm quay về. Cô hiểu rằng chỉ khi John xuất hiện, mọi chuyện mới có thể được giải quyết. Nhưng cô cũng biết khi John trở về, mọi thứ có thể còn trở nên phức tạp hơn. Thái độ ngang ngược của vợ bé, cùng với việc tranh giành vị trí trong gia đình, khiến vợ cả vô cùng lo lắng và bất an. Mong John sớm quay trở về để giải quyết mâu thuẫn trong gia đình. Hy vọng vợ cả và con gái lớn có thể trong mùa đông tìm được một nơi trú ẩn ấm áp và an toàn. Và cũng mong John đưa ra lựa chọn đúng đắn để gia đình này có thể trở lại yên ổn. Thật may mắn, hôm nay John cuối cùng cũng trở về từ thành phố. Vợ cả nhìn thấy anh, trong lòng dâng lên hy vọng và chờ đợi. Cô vội kể lại cho anh nghe mọi chuyện xảy ra trong vài ngày qua, bao gồm những hành động quá đáng của vợ bé và việc cô từng phải ở ngoài một đêm. Vợ cả cũng nhắc tới việc nhiếp ảnh gia đã khuyên cô quay về. Anh luôn đứng về phía cô, khuyên cô đừng từ bỏ gia đình này. John lắng nghe lời kể của vợ cả, gương mặt anh trở nên nghiêm nghị. Anh nhận ra trong thời gian mình vắng nhà, vợ cả và các con đã phải trải qua rất nhiều khó khăn. Anh cảm thấy áy náy và tức giận trước hành vi của vợ bé. Anh không ngờ rằng chỉ vài ngày rời nhà mà lại xảy ra nhiều chuyện rối ren đến vậy. Vợ bé không chỉ đuổi vợ cả đi, mà còn gây tổn hại cho nhiếp ảnh gia. Điều này khiến John hoàn toàn không thể chấp nhận. John quyết định phải can thiệp. Anh kéo vợ bé ra khỏi nhà và nghiêm khắc yêu cầu cô rời đi. Nhưng vợ bé không chịu. Cô ta lớn tiếng nói rằng mình đang mang thai. Nếu John đuổi cô đi, cô sẽ nhờ pháp luật can thiệp. Điều này khiến John vô cùng tức giận. Trong lúc nóng nảy, anh lớn tiếng răn đe vợ bé giữa cơn mưa nhỏ. Khung cảnh lúc đó khá hỗn loạn, nhưng vợ bé vẫn không ngừng la lối, thái độ vô cùng ngang ngược, hoàn toàn không để tâm cảm xúc của John hay suy nghĩ của người khác. John thực sự đã bị vợ bé chọc giận. Anh quyết định không tiếp tục nhân nhượng, không cho cô ta bất kỳ cơ hội nào nữa. Anh nghiêm khắc cảnh cáo vợ bé, hy vọng cô ta nhận ra sai trái của mình. Nhưng vợ bé vẫn cố chấp, tiếp tục lớn tiếng không chịu nhượng bộ. Và mọi người xung quanh hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của John.
Vợ bé dựa vào việc mình đang mang thai và khả năng đứa trẻ có liên quan đến John, lấy đó làm lý do để bám trụ không rời. Hôm nay, vợ cả cũng hỏi John về kết quả xét nghiệm, nhưng anh nói vẫn chưa có thông báo. Anh cũng không còn cách nào khác. John không thể dùng biện pháp cứng rắn để đuổi vợ bé đi, vì cô ta là vợ bé, lại đang mang thai. Đứa trẻ trong bụng còn chưa xác định rõ. Nếu nóng vội đuổi đi, John rất dễ rơi vào rắc rối lớn. Khán giả cũng cảm thấy khó hiểu. Tại sao kết quả xét nghiệm lại chậm như vậy? Có phải John đã biết kết quả, nhưng cố tình không nói với vợ cả? Những nghi vấn này khiến mọi người lo lắng và bối rối. Ai cũng mong John sớm hành động dứt khoát, giải quyết mâu thuẫn gia đình, để vợ cả và các con có cuộc sống yên ổn, bình lặng hơn. Vợ bé vẫn dựa vào việc mình mang thai và khả năng đứa trẻ có liên quan đến John, lấy đó làm lý do không chịu rời đi. Vợ cả lại hỏi về kết quả xét nghiệm, nhưng John chỉ bất lực nói vẫn chưa có kết quả. Anh cũng không biết phải làm sao. John không thể mạnh tay với vợ bé, vì cô ta là vợ bé và đang mang thai. Đứa trẻ trong bụng chưa xác định rõ thân phận. Nếu xử lý vội vàng, John sẽ tự đẩy mình vào rắc rối rất khó lường. Hiện tại John đã đuổi vợ bé ra ngoài. Anh cùng vợ cả quay trở lại căn nhà nhỏ. John cảm thấy vô cùng bất lực trước tình cảnh này, chỉ có thể tạm thời đuổi vợ bé ra ngoài. Trong khi đó vợ bé vẫn đứng ngoài la lối, thái độ vô cùng hung hăng, hoàn toàn không quan tâm cảm xúc của John và ánh nhìn của mọi người. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.